ơi rồi. Yeah. Chợt nhận ra là cái tông màu chủ đạo của cái nhà này match với cái áo của mình. Tịch mạnh rồi. Thôi nói rồi. Oh my god. Nhìn cái sự cầu thang này. Đã có chìa khóa. Wow. Oh my god, it's so pretty. Xinh quá. Trời ơi. Hello, xin chào mọi người, lại là Tiết ở trên mây đây. Trước tiên thì chúng mình cùng quay ngược thời gian trở lại vài tiếng trước đấy, khi mà mình chuẩn bị sắp xếp vali và bắt xe ra sân bay nhá. Tại vì chuyến bay này của mình là vào lúc 7 giờ sáng, cho nên là mình phải rời nhà vào lúc 4 giờ. Tức là mình đã thức dậy từ lúc 3 giờ sáng, nên là kiểu mình như kiểu vật vờ ấy. Về lý do tại sao mà mình lại đến đây thì mình sẽ kể cho mọi người trong vài phút nữa nhá. Đi loanh quanh suốt cả nửa tiếng đồng hồ không tìm được chỗ ăn, kiểu mình không biết mình đi đâu ấy. Wow, nắng quá. Anh chiếu thẳng mặt. Ê, kia là chỗ mình định đến nhưng mà nó siêu đông, mọi người nhìn thấy xếp hàng không? Hàng dài đằng dặc đến tận dưới này. Oh my god. 어떡해, hoa sinh. Sau khi hạ cánh tới Nice thì mình quyết định sẽ đi loanh quanh trong thành phố để tìm cái gì đấy ăn. Tại vì hiện tại bây giờ đang rất là đói. Mà cái chỗ mà mình thuê thì lại ở bên Cannes cơ. Cannes thì là một thành phố ở gần Nice, cách khoảng đâu đấy 30 phút đi tàu. Xong rồi mình phát hiện ra ở một chỗ ngã ba này là chỗ mà mọi người cứ ngồi ở đấy để phác họa một cái tòa nhà rất là đẹp ở trước mặt. Kiểu tất cả mọi người xung quanh mình lúc ấy đều đang ngồi vẽ và mình thì ngồi ăn bánh. Mọi người có biết cái cảm giác mà khi mà mình vừa đặt chân xuống một thành phố mới hoặc là một đất nước mới thì mình sẽ hơi bị bỡ ngỡ và mình phải mất một lúc rất là lâu để có thể định hình được là mình nên đi đâu, nên đi bằng cách nào. Thì mình cũng đang bị như thế. Sao mà ở đây nhiều dốc thế? Ôi nhưng mà Cannes đẹp cực mọi người ơi, xinh cực. Cái khu xung quanh nhà mình ở ấy, aigoo, lang thang suốt từ 9 giờ cũng phải tới tầm 2 giờ thì mình mới tới được cái phòng của mình. Nhưng mà khi mình vừa mở cửa phòng ra thì thực sự mọi mệt mỏi tan biến hết. Xinh dã man rồi. Hôm nãy thì nghĩ là không nóng lắm, xong bây giờ bắt đầu thấy nóng rồi đấy. Để mình đưa mọi người đi thăm nhà mới. Đây là toàn cảnh view trong nhà. Đây cũng là cái góc mà mình nhìn thấy lần đầu tiên ở trên Airbnb và mình phải chốt đơn căn này luôn. Tại vì là quá xinh, đúng gu mình luôn. Ở trên này có một cái, gọi là gì? Cửa sổ trên cao, giếng trời, I don't know. Nhưng mà nó là một cái cửa sổ ở trên trần nhà. Thế cho nên là cả cái căn phòng này sẽ được hướng trọn ánh nắng. Đó, bây giờ đang nắng ngập mặt luôn. Chiếc sofa, xinh không? Nhà này có cả 2 cửa sổ nữa nhưng không phải là ban công. Bên này là bàn ăn và có tivi. Thấy bảo là có Netflix. Bật thử. Nếu mà có Netflix tối nay mình sẽ xem Queen of Tears. Có Netflix thật. Có YouTube không? Có YouTube luôn. Ok, tiếp nha. Bên này là một khu bếp. Đó, trông rất là đơn giản thôi nhưng mình thích cái này. Nền xi măng, bồn rửa. Ê, cái bồn rửa này trông giống bồn rửa trong nhà tắm nhỉ? Có lò vi sóng này.
toaster, máy nướng bánh, máy pha cà phê, ấm siêu tốc, cái gì cũng có luôn. Tủ lạnh. Lại không có đồ ăn à? Chán đấy. Xem mấy cái tủ này có gì không. Ôi, đầy đủ gia vị. Có cả gạo nữa nhưng không có nồi cơm điện sao nấu được. Bát đĩa, ui, đĩa xinh thế. Những cái nồi này bé tin hin. Đây. Đây là chăn à? Ê, đây có phải thảm không? Mượn đi picnic được không ta? Như đây là chăn gì vậy? Bị cốc đầu. Ê, chỗ này phải cẩn thận nha, nhìn này. Bẫy đây. Nếu mà muốn đi vào đây thì hơi bị bẫy, tại vì nó còn thấp hơn cả mình nữa. Đây này, mình phải đi chui qua cái này. Để ngồi đây xem có giống là chủ nhà không, trông có hợp vibe không, trông có hợp vibe để ở đây là không. Đây là ghế, ghế lún này. Oh my god, thích quá. Ê, hợp không? Có một cái nữa mình rất là thích ở cái nhà này, đó chính là một khu giường ở trên tầng 1,5. Đi lên trên cầu thang này thì sẽ tới cái giường của mình. Wow, xinh quá. Oh my god. Mọi người biết gì không? Ngồi ở giường đây chúng ta có thể nhìn ra ngoài. Ôi, view cũng đẹp đấy chứ. Chiếc view toàn cảnh cho mọi người xem. Ê, nhưng mà xuống này hơi sợ. Nhớ lúc sáng dậy mình đổ tình đổ mơ xong mình bước hụt xuống đây thì sao ta? Ôi sợ. Nào, xuống. Nhìn thấy biển. Thấy không? Biển đang lấp lánh cái kìa. Wow. Xúc động quá. Romeo. Cởi tóc ra trông cho xinh. Đi cả một ngày tã quá. Ngồi xuống đây mình sẽ kể cho mọi người nghe cuộc hành trình tại sao mình lại có mặt ở đây. Thì câu chuyện khởi nguồn từ những cái hôm mà mình bị ốm, xong rồi mình nằm ở nhà mình chán quá, mình lướt Facebook thì thấy có một bài post là cho thuê nhà ở gần biển, ở miền Nam nước Pháp ở gần biển. Thì mình nghĩ là bây giờ mà chuyển sang một thành phố biển một thời gian, mặc dù Den Haag cũng là biển mà biển xấu, bây giờ mà chuyển sang miền Nam nước Pháp ở một thời gian thì chắc là thích lắm. Đấy, mình nghĩ thế. Xong rồi mình cũng không book cái nhà đấy tại vì nó hơi nó là một cái khu không phải là khu mình thích cho lắm, không xinh cho lắm, nên là tiện thể lúc mà mình tìm hiểu về cái chỗ đấy thì mình lại tìm hiểu luôn cả sang mấy khu loanh quanh miền Nam nước Pháp thì mình thấy tại sao mình không đi miền Nam nước Pháp nhỉ? Xong rồi thời cơ chín muồi là khi mình search vé máy bay thì thấy vé máy bay đang siêu rẻ. Cái đợt này không phải là đợt mùa hè hẳn mà nó vẫn là mùa xuân thì vé đang siêu rẻ, tầm 100 Âu, tức là tầm 3 triệu hơn ấy. Thế là quá là rẻ rồi nếu mọi người muốn đi ở trong châu Âu. Thế nên là mình đã chốt đơn luôn. Xong rồi mình lên tìm nhà. Thì đầu tiên mình định ở Nice. Nice thì là cái thành phố mà mọi người sẽ biết tới nhiều hơn, thành phố kiểu du lịch hơn ấy. Thì mình đã định ở đấy nhưng mà mình tìm mấy cái nhà thì nó cũng không ưng lắm. Mình đã lưu chắc phải lưu đến 50 cái nhà rồi. Nhưng xong cuối cùng thì mình đã chốt đơn cái căn này. Tại vì mình nhìn ảnh nó quá là xinh, nó quá là hợp với vibe của mình. Và cái căn này còn đáp ứng đủ tiêu chí mà mình muốn ấy. Là nó là một căn gác xép. Ước mơ từ trước đến giờ của mình là được ở trên một căn gác xép. Mình gọi nôm na sang chảnh thì là penthouse. Và nó phải không giống một cái chỗ cho người du lịch ở, mà nó phải giống một ngôi nhà. Tại vì mình muốn sống ở đây mà. Đấy, nên là cái chỗ này thì đúng là giống một ngôi nhà thật. Nó rất là cozy, ấm cúng. Thế là thiên thời địa lợi nhân hòa, vừa có vé máy bay rẻ này, vừa có nhà xinh thì mình chốt đơn luôn. Thì thật ra đây cũng là lần đầu tiên mà mình đi du lịch một mình. Tối hôm qua ấy, lúc mà trước khi đến đây thì mình cũng hơi là lo lắng một tí. Tại vì mình sợ là sẽ có những cái tệ nạn nó xảy ra với cả mình, hay bị quên đồ nữa. Nên mình sợ là mình cũng sẽ bị quên đồ và không ai nhắc mình, không ai trợ giúp mình. Nhưng mà mình cũng rất là muốn thử trải nghiệm solo trip một lần, đi du lịch một mình một lần. À đâu, mình chuyển đến đây sống mà. Nên là lần này coi như là một lần tiền trạm.
cái khu này để biết đâu mai sau mình lại sống ở đây. Tối hôm qua thì sợ thế thôi, nhưng mà sáng nay đến Nice phát xong rồi thấy xinh ơi là xinh, nắng ấm chan hòa, thế là lại hết sợ. Mỗi tội là đêm hôm qua mình phải dậy từ lúc 3 giờ để mình ra sân bay này, làm bây giờ hơi oải rồi. Cộng thêm việc là mình đã leo rất nhiều bậc cầu thang. Bây giờ chắc là mình sẽ nghỉ ngơi một tí, rồi chúng mình cùng đi khám phá miền Nam nước Pháp của mình nhé. Thích quá. Thật ra là cái chuyến đi này thì mình cũng không coi như là đi du lịch lắm, tại vì là mình chỉ muốn đến một nơi nào đấy để mình có thể sống ở đấy thử thôi. Nên là mình cũng không lên kế hoạch thăm thú nơi này nơi kia, các địa điểm du lịch, mà mình cũng chỉ là mình thử xem là nếu mình thực sự sống ở đây thì mình sẽ sống như thế nào. Kiểu đấy. Cũng hơi sợ tại vì mình chỉ có một mình thôi, nhưng mà mong là những ngày tiếp theo ở miền Nam nước Pháp sẽ diễn ra thật là suôn sẻ. Thì mọi người đi cùng mình nhé. Leo cái dốc không nói nổi luôn. Hello, sau giấc ngủ đáng nhẽ là 20 phút nhưng mà lố lên thành 40 phút thì cuối cùng mình cũng tỉnh dậy rồi đây. Bây giờ mình sẽ đi khám phá xung quanh cái chỗ nhà mình ở. Kiểu lần này book homestay cũng rất là may mắn, tại vì ở khu đúng trung tâm, xung quanh rất là nhiều hàng quán. Không kêu à? Kêu đi. Kêu rồi này. Mình thấy không chỉ ở Cannes mà có một điểm chung ở miền Nam nước Pháp là các tòa nhà rất là nhiều màu sắc, đúng kiểu mình thích luôn. Xong rồi còn có rất là nhiều con hẻm xinh nữa mà mọi người phải đi sâu ở bên trong và khám phá được những ngóc ngách rất là đáng yêu. Đây chính là cái chợ mà mình muốn đi. Cái em mình đã định đi chợ này để tối về mua đồ về nấu ăn, nhưng mà chợ này hôm nay đóng cửa. Nên là thứ hai nó cũng đóng cửa cô, ngày mai là thứ hai, nên chắc là thứ ba mình mới nấu ăn được. Bán cả mấy tấm để trải ở biển nữa này. Một tí không? Đây là màu hồng xanh. Đây là màu kia. Khó nhỉ? Chả mua đâu. Card or cash? Card please. Where are you from? I'm from Vietnam. Really? Yeah. Have you been there? No, but my owner, his wife is Vietnam and his son is Vietnam, so this like whole place is like Vietnam style. Cứu sống rồi. Không nhìn thấy gì. Nhưng mình sẽ leo lên đấy. Let's go. Đây. Cannes. Không biết đọc là gì. Đó là Cannes. Cannes. Liên hoan phim Cannes. It's your first time? Yeah, my first time. Cool. Your vacation here. How many? Yeah, my vacation. You coming with a boat? No.
No, with a plane. You like it? Yeah, I really like the city. Vietnam is beautiful also. Yeah, that's true. Have you been there? No, but I know it's beautiful. Yeah, the food is really good. Now, you know, with all the trouble in the world, I don't know if the better it's to be happy in your hut first, to Yeah. see the beauty, to maybe to prize or to find something important, you know, to escape everything, you know, escape life. Oh, it's better here, it's better here. But one day you come back and you say, I'm tired. Oh, I'm The better is here. I'm escaping too. I'm escaping from Vietnam too. Yeah? Yeah, from my life there. Yeah? Yeah. Nice to meet you, my friend. Nice to meet you. Would you mind if I film you? Yeah, if you want, no problem. Quick. Oh, that's so cool. Je n'ai pas peur de la recette, je n'ai pas peur de la Ton message là quand tu sais, le retour de la course, ça te met des bonheurs. Mais tu ne sais pas bien, to this fine time, I am out here. Biển kia rồi. Oh my god. Finally I'm Bây giờ mình sẽ chọn xem là nên ăn hàng nào. Có quá nhiều sự chọn luôn. Tôi chọn bàn này. Bây giờ người ta không có đồ ăn mọi người ạ, người ta chỉ bán đồ uống thôi. Buồn quá. Ngon. Ngon vãi. Cái này là cocktail dừa dứa. Ngon. Tỉnh cả người. Đây này, chưa gì đã dọn đi rồi đây. Mọi người nằm ở biển xong mình lại hơi bị FOMO một tí. Đáng lẽ mình nên mang thảm đồ dụng cụ các thứ để ra đây nằm đấy. Nhưng mà mình lại chọn là không mang gì nhiều để cho đỡ nặng người. Cái này có ăn được không ta? Hình như là không. Pha cocktail ở đấy xong ông ấy lúc mà mình về ông ấy đã cho mình cái này tại vì ông ấy bảo là nó ăn được đấy. Đáng yêu. Em người Pháp đáng yêu, hôm nay gặp được người đáng yêu. Bây giờ thì mình sẽ đi chợ để mua thịt tại vì hôm nay quá là thiếu thịt luôn. Để mua thịt để tối ăn. Tự dưng bắt gặp một chiếc nhà hàng Việt Nam. Trời ơi. Trời ơi,
đi bộ một hồi xong rồi mình phát hiện ra là nhà mình chỉ cách biển chắc là tầm 8 phút đi bộ thôi, kiểu siêu gần ấy. Sau đó cộng thêm 8 phút leo cầu thang nữa. Nếu mà bây giờ mình đi siêu thị kịp thì mình có thể quay trở lại biển để ngắm hoàng hôn kịp. Nói chung là mình phải hurry up, làm mọi thứ thật là nhanh. Mua xong rồi. Xinh không? Mình đã mua cái thảm picnic mới và đồ siêu thị. Bây giờ là chỉ cần đi mua hoa nữa thôi là chúng ta sẽ xong nhiệm vụ. Hoa đâu nhỉ? Hoa đây rồi. Trời ơi, cái sự đi mua hoa mà không biết tiếng Pháp ý, buồn cười cực. Tại vì ông chủ của tiệm hoa này thì cũng lớn tuổi rồi nên là cũng không biết tiếng Anh. Thế là bọn mình kiểu giao tiếp với nhau bằng ngôn ngữ hình thể ấy. Xong rồi mình cũng bị ba phải cơ, mình mãi không chọn được là mình muốn mua hoa nào. Tại vì nhìn hoa nào cũng xinh ý, thế là mình đã hỏi hết từ hoa này đến hoa khác. Nên là ông chủ cũng kiểu bất lực với mình lắm rồi. Xong cuối cùng là mình đã chốt được một loại hoa mà mình thấy cũng xinh. Tại vì lúc đấy là mình kiểu chốt vội để không bị làm phiền người ta quá. What about this? No. How much? For you? That? 15. This one? Ça, je sais pas. Not sell it? Je sais pas. Demain. Tulip này cũng xinh quá nhưng mà mình chọn mãi không được. Mua được hoa rồi. Mình không biết đây là hoa gì nữa nhưng mà ở nhà mình đang cắm một cái lọ mà nó có mấy cái hoa này. Thế xong rồi mình thấy cũng khá xinh nên mình đã mua. Thật ra là mình đã đứng ở đấy một lúc lâu xong rồi hỏi hết giá của hoa này hoa khác. Xong ông chủ kiểu tao mệt mày lắm rồi nên là mình phải chốt đơn vội. Chứ hoa nào mình cũng thích ý. Cho mình nhiều là hoa cục xinh. Loại này cũng là hàng này của mình. Mọi người có ai biết đây là hoa gì không? Xinh nhưng mà mình không biết đây là gì. Ôi dồi, chết mất. Đúng là có vận động một cái uống nhiều nước hẳn. Những thứ mình đã mua hôm nay. Hoa xinh quá đi. Wow. Hello, tranh thủ cái footage cắm hoa này cũng hơi dài thì mình cũng xin phép là được ngoi lên tâm sự với mọi người một tí. Không biết lúc nãy mọi người có xem được cái đoạn đấy không? Nhưng mà có một chú đánh guitar ở bên đường đã bắt chuyện với mình. Thì chú ấy có nói là chú đấy đã dành rất nhiều thời gian để chạy trốn của cuộc đời chú đấy, đi tới rất là nhiều nơi. Thế nhưng mà càng đi thì chú Lành càng nhận ra là quan trọng nhất thì vẫn là trong tâm mình cảm thấy bình yên. Thì mình kiểu nghe xong mình cảm thấy cháu cũng thế. Lúc đấy mình cũng chột dạ nói luôn với chú ấy là cháu cũng đang chạy trốn của cuộc đời mình ở Việt Nam ấy. Mặc dù mình cũng không biết là mình có đang thực sự chạy trốn không, hay là mình đang
Thực ra là mình đang đi đến một nơi rất xa để theo đuổi ước mơ của mình, từ cái việc mà mình đi du học. Mình cũng không biết nữa. Tại vì trước khi du học thì mình vẫn luôn có một suy nghĩ là mình muốn đến một nơi nào đấy không phải Việt Nam và sống một cuộc đời mới không ai biết tới mình. Mình đã từng rất là lãng mạn hóa cái ý tưởng đấy. Thế nhưng bây giờ khi mà mình thực hiện được nó rồi thì mình cũng không thực sự là cảm thấy mình thành công ấy. Có lẽ là mình cũng nên nghe theo lời của chú là phải đi tìm cái bình yên ở trong lòng mình trước đã. Bây giờ đã là 7 giờ rồi và 8 giờ 15 thì sẽ có hoàng hôn, nên bây giờ mình phải nhanh chóng ra biển đây. Sao phải chạy nhở? Trời vẫn sáng mà. Rồi, ấm dốc quá. Ôi, thôi hoàng hôn rồi, đẹp chưa? Đổ vô này. Mình đã ở đây rồi. Thế này mình sẽ phải ngoẹo đầu sang bên phía này mặt trời để ngắm hoàng hôn. Wow, mọi người đã hết cả rồi. Chắc là xinh. Kịp rồi, đợi hoàng hôn xuống thôi nữa là mình sẽ trọn vẹn một ngày hôm nay. Ăn bim bim nhá. Waiting for the weekend comes, feels like the time is frozen. Everybody's asking if I got plans for the night, but sure, I know they don't really wonder. And I'm sure I'll be home alone. I'ma rent some classic movies on the way back home. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe yesterday. I'm not half the man I used to be. Hiện tại khi mà đang edit cái video này thì mình vẫn còn nhớ như in cái cảm giác mà lúc mà mình đang ngồi ngắm hoàng hôn ở miền Nam nước Pháp này,
Không biết sao nữa, nhưng lúc đấy mình cảm thấy rất là xúc động. Mình cũng không biết tả thế nào ấy. Cả ngày hôm nay thì trong đầu mình có rất là nhiều luồng suy nghĩ. Chắc cũng tại là vì mình đi một mình nên là mình có thời gian để nghĩ hơn. Mình cũng có những suy nghĩ là mình có đang lãng phí thời gian không, khi mà ngoài kia thì mọi người vẫn đang đua nhau để tạo ra những cột mốc cho cuộc đời, thì mình đang ngồi đây ngắm hoàng hôn ở miền Nam nước Pháp. Nhiều lúc thì mình cũng cảm thấy khá là vô định, nhưng mà rồi mình nhận ra là thế nào thì mới thực sự coi là lãng phí thời gian. Tại vì nếu thế thì việc đọc sách cũng là lãng phí thời gian à? Hay là buôn chuyện với đứa bạn trong vòng vài tiếng đồng hồ cũng là lãng phí thời gian? Nghĩ đi nghĩ lại thì mình nghĩ là chỉ cần là điều đấy là mình hạnh phúc và cảm thấy trong lòng lóe lên một tia sáng thì nó không hề lãng phí thời gian. Mình nghĩ thế. Mình sẽ ghi nhớ điều này mỗi khi mà mình tự phán xét cái sự tiêu tốn thời gian của mình. Tại vì mình tin là mỗi chúng mình thì sẽ đều có timeline riêng của cuộc đời mình thôi. Và chúng mình không cần phải chạy theo một cột mốc thời gian nào định sẵn cho cuộc đời mình hết. Chỉ cần là mình luôn cố gắng tiến về phía trước thì mọi thứ sẽ ổn thôi, đúng không? Mình mong là thế. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Cuối cùng đồ ăn thịt rồi. Và bữa tối này thì cũng là một cái kết trọn vẹn cho một ngày đầu tiên ở miền Nam nước Pháp của mình rồi. Một ngày trọn vẹn đủ chất. Không biết là mọi người có xem tới tận đây không, nhưng mà nếu mọi người đang xem ở đây thì mọi người có thể comment một hình thịt bò để mình có thể biết được là mọi người đã xem đến đây nhé. Đến phút thứ 33 này, thật sự là mình yêu tất cả mỗi phút giây mà mình có mặt tại miền Nam nước Pháp này, và mình cũng không thể đợi thêm được để có thể chia sẻ cho mọi người. Nên là mong mọi người cũng tiếp tục đón xem tập tiếp theo trong chuỗi ngày của mình ở miền Nam nước Pháp nhé. Còn bây giờ thì bye bye, chúc ngủ ngon.